Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở những tập tiếp theo của Tiên Nghịch, sau khi Vương Lâm tới La Thiên Tinh Vực, anh ấy đã vô tình gặp được Tôn Thái ở đây. Tuy nhiên, có một điều kỳ lạ, Tôn Thái từ một đại lão tu vi anh biến, bây giờ thọ nguyên lại sắp cạn, lão chỉ còn sống được hơn 20 năm nữa mà thôi. Hơn nữa, cũng chẳng biết vì sao bây giờ Vương Lâm khi đã là tu sĩ vấn đỉnh sơ kỳ, hắn lại không ra tay giúp Tôn Thái, người từng làm hộ vệ cho mình. Câu hỏi này đã khiến mình khá băn khoăn, vậy thì để biết được đáp án và ý nghĩa của nó, hãy cùng kênh YouTube Review 5 phút tìm hiểu một chút các bạn nhé. Đầu tiên, khi Vương Lâm gặp lại Tôn Thái ở La Thiên Tinh Vực, lúc đó Tôn Thái tu vi đã suy yếu xuống hóa thần sơ kỳ, tuổi thọ chỉ còn chưa đến 20 năm. Vậy mà Vương Lâm vẫn không giúp ông kéo dài mạng sống, dù với thực lực của mình, chuyện kéo dài thêm trăm năm thọ nguyên là vô cùng đơn giản. Phải nói, Tôn Thái trong thời kỳ Vương Lâm chưa trưởng thành, ông ta đã giúp đỡ Vương Lâm rất nhiều. Số ban đầu, Tôn Thái bị Chu Giật Gieo ấn ký ép buộc phải ở cạnh Vương Lâm làm hộ vệ, nhưng mỗi khi Vương Lâm gặp chuyện, ông cũng không ngại mà liều mạng ra tay. Lần đầu tiên, Tôn Thái giúp Vương Lâm là khi hắn ở Vũ Chi tiên giới. Sau khi đoạt được thi thể Thanh Xương và Tiên Kiếm, Vương Lâm liền bị hàng trăm tu sĩ hóa thần vây công. Thời khắc mấu chốt khi Vương Lâm đối diện hàng trăm lưỡi kiếm, sát thần Tôn Thái bất ngờ từ trên trời giáng xuống, dùng uy áp của mình áp chế tất cả, cứu Vương Lâm thoát khỏi cửa tử trong gang tấc. Lần thứ hai là khi Vương Lâm bị Cự Ma lão tổ và Lý Nguyên Phong, hai cường giả anh biến liên thủ vây công. Khi đó, Tôn Thái lại kịp thời xuất hiện. Nói thật lúc đó, lão Tôn cũng rất uất ức, bởi chưa tới vài năm mà tên gây họa Vương Lâm đã rước về quá nhiều phiền phức, chẳng biết lần sau hắn có chọc phải cường giả vấn đỉnh hay không. Nhưng Tôn Thái mặc kệ tất cả, hắn vẫn quyết định ra tay ngăn cản Lý Nguyên Phong và Cự Ma lão tổ. Tuy rằng trong đó, Tôn Thái cũng có chút tính toán riêng, nếu Vương Lâm bỏ mạng thì do ấn ký ràng buộc, ông ta cũng chẳng sống được. Thế nhưng sự giúp đỡ đó vẫn là thật, chỉ là Tôn Thái không ngờ rằng thần thông thiên phú của Cự Ma lão tổ không hiểu vì biến dị hay thế nào mà trong lúc hỗn loạn nó lại truyền tống ông xuyên tinh vực đến La Thiên Tinh Vực rồi rơi xuống Đông Lâm Tinh. Phải biết rằng nơi đó tu sĩ bước hai nhiều vô số kể, một tu sĩ anh biến như Tôn Thái cả đời chưa từng thấy cảnh tượng lớn như vậy. Lúc đó ông không bị dọa chớp đã là may mắn lắm rồi. Sau đó ông bị một thế lực bắt làm nô bộc, đồng thời bị sai khiến suốt 100 năm mới giành lại tự do. Về sau, trải qua nhiều lần lưu lạc, ông tới Nhiễm Vân Tinh. Trên tinh cầu này, người mạnh nhất chỉ là Nhiễm gia lão tổ, Nhiễm Hạc Phong với tu vi vấn đỉnh trung kỳ. Nhờ hiểu biết về luyện dược và luyện khí, Tôn Thái được Nhiễm gia trọng dụng cho làm khách khanh trưởng lão của Bảo Hòa lâu trong một tòa thành nhỏ. Nhưng do những trải nghiệm ở Đông Lâm Tinh trước đó, đạo lâm của Tôn Thái đã vỡ nát, tu vi của ông rơi xuống hóa thần, tuổi thọ chỉ còn chưa tới 20 năm. Tuy nhiên từ đây, tâm thái của lão cũng hoàn toàn thay đổi, ông không còn muốn khôi phục tu vi, cũng không còn chấp niệm với con đường tu đạo. Nói thẳng ra, Tôn Thái chỉ là muốn sống nốt quãng đời còn lại trong yên ổn mà thôi. Tuy nhiên, những năm tháng lưu lạc nơi đất khách quê người khiến ông vô cùng nhớ quê hương Ám Nguyệt Tinh ở Liên Minh Tinh Vực. Nếu có thể, ông chỉ mong sau khi qua đời thân xác được trở về quê hương. Trùng hợp thay, khi Vương Lâm mới đến Nhiễm Vân Tinh cũng đúng lúc tới thành nhỏ nơi Tôn Thái đang ở. Vì mới đến nơi xa lạ và không muốn người ta chú ý, Vương Lâm mang vài ngụy tiên bảo do mình luyện chế tới để đổi lấy tinh ngọc tu luyện. Cũng chính tại đây, hai người gặp lại nhau. Tôn Thái không ngờ rằng tu sĩ nhỏ bé năm xưa từng bị mình truy sát trong vũ trụ tiên giới, nay không những vượt qua tinh ngục tới La Thiên mà tu vi còn vượt xa cả Nhiễm gia lão tổ. Trong khi bản thân ông thì tu vi suy tàn, tuổi thọ cạn kiệt, sự chênh lệch to lớn này khiến ông vô cùng kinh ngạc. Còn Vương Lâm, nhờ ý cảnh sinh tử luân hồi, anh ấy chỉ cần nhìn là biết tình trạng của Tôn Thái. Hắn nhìn ra đối phương chỉ còn chưa đến 20 năm thọ nguyên. Từ đây, những ân oán năm xưa với Vương Lâm lúc này đã không còn quan trọng. Hơn nữa, khi hắn còn ở cảnh giới hóa thần, Tôn Thái cũng từng giúp đỡ không ít. Dù trong đó có chút tư tâm, nhưng quân tử luận việc không luận tâm. Nếu Tôn Thái muốn khôi phục tu vi hay kéo dài tuổi thọ, chỉ cần mở lời thì Vương Lâm chắc chắn sẽ dốc toàn lực giúp đỡ. Khôi phục đỉnh phong có lẽ khó, nhưng kéo dài trăm năm thọ nguyên thì không phải vấn đề. Thế nhưng khi gặp lại nhau, Tôn Thái không hề cầu xin một điều gì. Sau khi nhìn thấu sự tàn khốc của tu chân giới, Tôn Thái lại hoài niệm cuộc sống phàm nhân. Điều duy nhất còn vướng bận chỉ là quê hương Ám Nguyệt Tinh. Vì vậy, ông chỉ nhớ Vương Lâm một việc, sau khi mình qua đời, hãy đem tro cốt chôn tại một ngôi làng nhỏ sau Thiên Sơn trên Ám Nguyệt Tinh để bản thân mình được trở về quê nhà. Đối với ông lúc này, tu đạo hay sức mạnh đã không còn quan trọng nữa. Tôn Thái còn đem 5 vạn tiên ngọc cùng một số tâm đắc luyện khí suốt mấy trăm năm qua tặng cho Vương Lâm để tạ ơn, thậm chí cũng chẳng hỏi đến tình hình ma đồng của mình. Vương Lâm thấy rõ tâm ý của ông đã quyết nên đồng ý với nguyện vọng cuối cùng này. Sau đó, khi Vương Lâm muốn bầu bạn cùng con trai Vương Bình trải qua một đời phàm nhân, hắn đến một ngôi làng nhỏ trên Nhiễm Nguyệt Tinh để hóa phàm lần thứ hai. Tôn Thái cũng theo hai cha con Vương Lâm ẩn cư tại đó, hưởng thụ những ngày tháng yên bình cuối đời. Trong 6 năm, cuộc sống phàm nhân ấy có thể nói là khoảng thời gian hạnh phúc nhất đời Tôn Thái. Ông đặc biệt yêu quý Vương Bình, thậm chí không tiếc tiêu hao thọ nguyên còn lại để thi triển pháp luật thử giúp Vương Bình tu luyện. Chính vì vậy mà đại hạn của ông đến sớm hơn 4 năm. Trước khi qua đời, Tôn Thái mỉm cười cảm thán, hóa ra sự sinh tử tất cả lại ngắn ngủi đến vậy. Sau đó, Vương Lâm tự tay dựng cho ông một tấm bia phía sau ngôi làng, người khắc tên trên bia chính là Vương Bình với ánh mắt đầy lưu luyến.
Về sau, khi Vương Lâm đã tới cảnh giới Quy Niết, hắn quay lại Liên minh Tinh Vực. Việc đầu tiên hắn làm chính là thực hiện lời hứa năm xưa, đem tro cốt của Tôn Thái chôn tại ngôi làng nhỏ sau Thiên Sơn trên Ám Nguyệt Tinh, coi như khép lại đoạn nhân quả giữa hai người. Như vậy là chúng ta đã có đáp án về Tôn Thái rồi đúng không các bạn? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!